cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi,
nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn,
gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật.
đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi nhối nhăng đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi nhối nhăng đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi,
nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn,
gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật.
đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi,
nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng. Sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn. Nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh. Cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện. Con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi nhối nhăng đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng. Sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn. Nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh. Cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện. Con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn,
gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt dìu, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi dối ngăn đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt dìu, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời, nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời, lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật.
đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi nhố nhăng đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng, sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn, nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh, cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện, con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau, vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi nhố nhăng đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ Tam Bảo Ai Lân, từ bi hỷ xả thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi,
nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng. Sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn. Nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh. Cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Mười Phương Chư Phật. Cúi đầu làm lễ Như Lai, chứng minh đệ tử ngày nay phát nguyện. Con xin đem dạ chí thiền, thành tâm sám hối nghiệp khiên đã làm. Bởi xưa chưa rõ dạ phàm, nên chi kết tạo, dây oan cõi trần, gây ra tội lỗi vô ngần, luân hồi trả quả lắm phần đớn đau. Vào sanh ra tử đã lâu, dấn thân lao khổ gẫm âu khó lường, xuống lên ba cõi sáu đường, đền bù với những vết thương lỗi lầm. Trả vay vay trả trầm luân, gian nan thống khổ vô ngần vô biên, cũng vì nghiệp báo oan khiên, do mình kết tạo triền miên nối đời. Nếu nay chẳng biết quy hồi, ắt thời khó tránh qua đời kiếp sau. Vậy con thi lễ cúi đầu, chí thành sám hối nguyện cầu ăn năn. Như xưa có phạm điều răn, gây nên tội lỗi nhối nhăng đau lòng, thì nay lòng dạ ân cần, chuyên lo tu luyện chuộc phần tội xưa. Bao nhiêu nghiệp quế xin chừa, bao nhiêu điều thiện sớm trưa phụng hành, ngày đêm giữ dạ sắc đinh, trau dồi đạo đức xử kinh bền lòng. Nguyện thân ra khỏi bụi hồng, muối dưa chay lạc nhiệt lòng say xưa, tỉnh hồn chuông sớm mỏ trưa, nguyện tâm ra khỏi nắng mưa cõi trần. Xin nhờ tam bảo ai lân, từ bi hỷ xã thi ân dắt nhiều, nay con tỉnh biết mọi điều, thế gian là khổ, nghiệp chiêu bởi mình. Từ nay nguyện dứt sự tình, say xưa ảo ảnh mến hình mộng du, bên lòng giữ chặt điều tu, thề không sai lạc mặc dù gian nan. Chí tâm vững dạ bền gan, nguyện không cảm kích thế gian mộng đời. Nguyện xa bể khổ chơi vơi, nguyện thành Phật đạo đến nơi mãn nguyện. Nguyện cùng các đức dây duyên, nguyện rằng dứt khỏi oan khiên kéo dời. Lòng không say đắm sự đời, chuyên cần tu niệm chẳng rời một khi. Dứt điều luyến ái mê si, noi gương bác ái, từ bi trau lòng. Sửa tâm như đóa liên hồng, luôn luôn trong sạch thoát vòng nhiễm ô. Chí thành miệng niệm Nam Mô, nguyện lòng con được tính vô hoàn toàn. Nguyện về nơi cõi lạc bang, nguyện cho ra khỏi những đàn tử sanh. Cúi nhờ chư Phật chứng minh, bao lời sám hối con xin nguyện cầu. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Mười Phương Chư Phật.